Đó, thì bây giờ hôm nay mình sẽ học lại qua những cái từ vựng mà liên quan tới là nguyên nhân với lại là những cái hậu quả đó, nhân quả và cái cách thức giải quyết là cái gì. Thì ở đây á nói về cái từ mà nghiến răng với là nghiền gọi là siết á, thì nó sẽ có hai cái từ này. Anh Hoàng đọc thử hai từ này thử anh Hoàng. Hai từ một từ này. Grant. Âm này âm gì? Âm đó là Run. Âm ai hả? Đúng. Âm ai. Ai thì đọc là gì? Là grind. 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 Rồi mọi người đọc hai từ đó đi. Cái từ clench này là từ nghiến, còn cái từ grind là cái từ mà máy móc, giống như là cái từ mà máy móc nó cọt kiệt á, nó nghiền nó nghiến, nó cũng là hai cái từ khá đồng nghĩa với nhau á, nhưng mà em chưa tìm hiểu kỹ là tại sao nó lại tách ra như vậy. Nhưng mà trước mắt thực kỳ cứ học đi đã nha. Rồi mọi người đọc hai từ này đi. Số 2 Thảo đọc đi em. Length. Ride. Next. Tiếp số 3 Úc Vân. Clench. Grind. Số 4 Clencher. Grind. Nhưng mà sao khi mà mình nói bình thường thì mình không nói chữ đờ grind, đờ nhẹ thôi. Rồi số tiếp theo số 4 Bắc Hồng. Em đọc rồi. Rồi số 5 Bắc Thi. Đọc hai từ này bác. Hai từ nào? Đây hai từ này. Em đọc hai từ này. Clench. Grind. Âm này âm ai. Grind. Có nghĩa là hai từ này là hai cái từ mà mình đánh giá là khá đồng nghĩa, có nghĩa là từ nghiến nha. Hôm nay chủ đề chúng ta học là nghiến răng. Thì cái này là cái động từ. Bây giờ nghiến răng thì sao? Người ta nói là gì? Bạn có cái triệu chứng là clenching hoặc là grinding your teeth. Your teeth là gì? Nghiến hoặc là nghiền răng hay không? Thì nó có một cái từ chuyên môn, thì nó là cái từ này, đó là nghiến răng. Nó dùng đúng cái từ này luôn, là từ chuyên môn này. Rồi anh Hoàng đọc từ này đi anh Hoàng. Clench. Không, từ này nè, từ này anh Hoàng đọc từ này nè. Đâu, từ đó đọc sao? Từ nghiến răng đó. Rồi Thảo đọc thử Thảo. Racism. Bắc Hồng. Đúng rồi Bắc Hồng. Racism. Nghe thử nha. Nghe người ta đọc thử nè. Từ từ nha. Bruxism. Cái âm này á là âm u, nhưng mà nó khi mà nó phát âm, nó đọc ở trong cái câu này thì nó đọc thành là chữ Bruxism. Mà có chữ K nha mọi người, nên là nó có chữ ghét cái chỗ này. Bruxism. Nghe lại nè. Thấy chưa? Bruxism. Bruxism là từ nghiến răng. Còn nếu như mình thấy cái từ này khó quá thì thôi mình học hai cái từ này, clenching này và grinding your teeth. Nhưng mà từ này đúng là từ chuyên môn của nó nè.
khi mà mình search ở trên mạng á, thì mình search cái từ này nó sẽ ra đúng cái hình luôn ha. Bruxism. Rồi thì cái triệu chứng của cái nghiến răng là cái gì? Thì khi mà mình hỏi bệnh nhân thì mình hỏi câu gì? Do you have? Đúng rồi. Thứ nhất là cái gì? Đối với người lớn thì nó sẽ có những cái lý do sau, 3 lý do. Một là stress. Được chưa? Stress. Phát âm stress y chang vậy luôn, không có khó gì hết trơn ha. Stress. Thứ hai là vấn đề về ngủ. Khi mà người ta stress quá thì người ta ngủ không ngon, hoặc là có một vấn đề gì đó liên quan tới giấc ngủ của họ, thì cái vấn đề là gì? Issue. Và đọc nói đây là issue. Đó, cái từ này nè, issue là vấn đề. Còn là sleep là ngủ. Sleep issue là vấn đề về ngủ, giấc ngủ ha. Còn cái chữ này chúng ta học đó là chữ misalign. Là gì? Cái từ mà trái nghĩa của nó là từ align. Align là gì mọi người? Align là gì anh Hoàng? Align là thẳng hàng. Đúng rồi. Misalign là răng không thẳng hàng. Align là ngay ngắn thẳng hàng, còn misalign teeth là răng không thẳng hàng, rồi răng lệch lạc đó ha. Thì mình sẽ hỏi cho họ là ok, bạn có 3 cái triệu chứng này hay là không. Còn đối với con nít nó sẽ có một cái từ là gì? Allergy. Allergy. Thì cái từ allergy này nghĩa là gì mọi người? Dị ứng. Allergy là dị ứng. Thì ở đây á, khi mà em tìm hiểu thì nó nói là gì? Đối với con nít thì nó có thể có cái trường hợp là bị dị ứng. Rồi bây giờ mình hỏi bệnh nhân thì mình sẽ hỏi 1, 2 hoặc là 3 hoặc là 4. Rồi bây giờ hỏi thử nha. Y mới vô học ông Thảo ông ngáp rồi không? Đá không phát vậy? Tôi soi dữ lắm nha. Số 1, anh Hoàng đọc lên Hoàng. Do you have misaligned teeth? Cái gì? Đọc lại. Misaligned teeth. Misaligned teeth. Misaligned teeth. Đó, ngắt ra, misaligned teeth. Rồi. Or do you have sleep issue. Chu miệng ra mà. issue. Issue dài ha, shoe. Or do you have stress? Còn đối với con nít thì do you have allergy. Đúng rồi, allergy ha. Thì ở đây cái chữ mà chúng ta nói là đối với con người lớn hoặc đối với con nít á, thì tiếng Anh nó dùng là từ among. Người lớn đọc làm sao anh? Từ nó là âm ếch rồi này. Adult. Giống như chữ ở đâu á. Adult. Đó, rồi, ok, số 2. Thảo đọc 1, 2, 3, 4 cái triệu chứng. Misaligned teeth, sleep issue, stress, stress, allergy, những âm đầu, allergy. Chu miệng lên. Allergy. Đúng rồi, đúng rồi. Rồi số 3. Misaligned teeth, sleep issues. Không, những âm đầu, issue. Đúng rồi. Stress. Allergy. Đúng rồi, allergy ha. Chờ đó. Rồi số 4.
Mislighted. Sleep issue. Stress. Allergy. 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 Đúng rồi, allergy. Mà sao khi mà em đọc những cái phụ âm đôi này giống như là sleep thì đừng có là sleep mà chỉ có là gì? Sleep. Đó, sleep. Sleep. Không có sleep mà là sleep. Có nghĩa là chữ S á, em chỉ là âm gió thôi chứ đừng có phát thành cái âm tiếng. Đừng có sleep ha, mà là sleep, đừng có stress mà stress thôi nha, gần sờ thôi. Đúng rồi, chính xác. Rồi số 5. Bác thầy. Do you have a mislighted? Do you have a sleep issue? Do you have a stress? Do you have allergy? Allergy. Lại. Allergy. Đó là âm A đó. Allergy. Không phải là R. Cái chữ này đọc là chữ G. Cái này phải luyện. Đúng rồi, allergy. Và sao do you have? Ok. Allergy. Rồi, cũng được. Rồi, mời bác anh mới vào nè. Bác anh đọc 4 từ này bác anh. Ok, thôi next nha. Thầy bác anh có thể vào sau. Rồi, thì bây giờ mình nói là vấn đề về stress sẽ gây ra việc nghiến răng. Nói làm sao mọi người? Vấn đề về stress có thể gây ra nghiến răng. Stress the teeth. Can cause. Mình nói là sao? Stress có thể gây ra việc nghiến răng. Thì nói là sao? Stress problem. Cause. Raging. Cause phải là cái noun này. Plenty or Bruxism. Phải dùng cái từ này mới đúng nè mọi người. Bruxism. Còn cái cụm từ này để em xem lại, em chưa hình dung là khi mà sử dụng trong ngữ cảnh thì cụm từ này sẽ sử dụng sao? Thì trước mắt mọi người dùng cái từ này đi. Bruxism. Stress can cause. Có thể gây ra. Can cause. Bruxism. Ha. Rồi cái việc mà răng lệch lạc có thể gây ra bruxism. Nói làm sao đây bác Vân? Mislighted teeth can cause bruxism. Bruxism. Những âm đầu nha. Bruxism. Rồi mời bác Vân. Vấn đề về ngủ có thể gây ra nghiến răng. Sleep can cause bruxism. Đúng rồi, bruxism. Ok nha. Rồi thì bây giờ nếu như mà nghiến răng nó sẽ gây ra những cái hậu quả gì? Mình nói là nghiến răng sẽ gây ra việc đau đầu. Rồi anh Hoàng nói sao anh Hoàng? Bruxism cause headache. Cause headache. Headache hả? Em xém được quên luôn. Headache hả? Hết gì? Âm này âm gì mọi người? Âm này. Âm A. Đúng rồi. Headache. Còn nếu như mà bây giờ cái chữ này á, là cái chữ gì? Nếu mà phát âm cái chữ này thì nó là cái chữ gì đây? Đó, chữ này đọc sao mọi người? Đây. Đây là cái từ gì? Từ này nè. Đây là ngày. Đúng chưa?
Mà nếu mà thêm cái chữ K, âm K sau nữa là nó thành cái chữ này, dake. Đó. Được chưa? Can cause headache. Rồi bây giờ a sore jaw là cái gì? Một cái gì? Đau hàm. Đau hàm. Đau hàm này thì nó có liên quan gì đến đau khớp thái dương hàm không mọi người? Có chứ. Ý là nếu như mà thay vì mình nói là đau khớp thái dương hàm thì mình nói là đau cái hàm này, mình nói vậy đủ, hiểu không ta? Đúng không ta? Hiểu. Mỏi hàm, đau hàm. Mỏi hàm được, đúng không? Mỏi hàm. Đó. Ở sore jaw, sore là đau nha. Sore, âm o nè, o 2 chấm nè. Jaw, chữ jaw. Thì cái để mà đọc cái chữ the này á, cái chữ này nè, để đọc cái chữ này nè, mọi người đưa cái phần giữa của cái lưỡi á, nó đụng trên cái vòm họng ở phía trên á. Đó, mình ép cái lưỡi giữa cái lưỡi đụng lên cái vòm họng ở phía trên, mình phát âm ra cái chữ jaw. Mình áp cái phần giữa của cái lưỡi, áp phần giữa của lưỡi vào trên cái vòm họng ở phía trên, thì mình sẽ đọc ra chữ j. Và nó có cái độ rung nha, thì nó là đúng cái từ này, the đó, jaw ha, jaw, giống như là đọc cái từ này nè, đọc cái từ giờ đó, mà sao đưa cái phần giữa của lưỡi áp lên trên cái màng vòm họng phía trên, jaw. Nhưng mà chua tròn cái miệng nữa thì nó sẽ ra nha, jaw. Đúng rồi, jaw tròn miệng ra, jaw, sore jaw là gì? Mỏi hàm, nhức cái hàm. Rồi cái từ này là gì? Nứt răng. Tức là nứt răng. Lung lay răng. Lung lay. Còn mất răng là gì? Loss. Ủa, mòn răng là từ mòn răng hả Vũ? Mòn răng là cái gì anh? Nếu mà nói mòn răng là gì? Mòn răng là gì ta? Ủa, chỉ cái từ mà grinding đây có phải là mòn không mọi người? Hôm cái mòn răng hồi trước. Mài dũa. Mà em thấy hình như là cũng là từ mòn răng hay sao á. Grinding, nghiến răng và mòn răng. Rồi cái đó để tìm hiểu lại nha. Cái đó em sẽ bổ sung lại sau. Rồi, thì đây là gì? 1, 2, 3, 4. 4 cái nguyên nhân từ cái việc mà nếu như không có điều trị việc nghiến răng thì nó sẽ dẫn tới 4 cái thằng quỷ này: đau đầu, nhức hàm, rồi răng bị nứt nẻ và loose nha. Loose là răng lung lay, loose. Còn cái từ mà mất răng thì đọc là gì? Tooth loss. Một âm là âm u, còn một âm là âm o ha, 2 âm khác nhau nha, nhưng mà đều là âm dài hết. Rồi qua cái phần mà tư vấn bệnh nhân thì sao để mà ngăn chặn cái việc này, để mà bảo vệ, to protect. cái chữ này đọc sao anh Hoàng? Protect. Âm này âm ơ nè. Protect. To protect your teeth, you need, cần cái gì? Cái này là cái gì mọi người? Cái chữ này đọc sao bác Vân? Protect. Mouth guard. Guard. Âm này âm a dài. Mouth guard. Như là màu gà đó mọi người. Hình dung dễ quá. Mouth guard. Đó, cứ buổi tối mà phải đeo một cái giống như gà mà ngủ đứng vậy đó. Mouth guard, được chưa? Đúng mà đọc thành màu gà thì cái chết. Rồi, to meditate là gì mọi người? Là ngồi thiền. Đúng rồi, cần phải thiền để làm gì? Ngồi thiền để giảm stress. Đúng rồi. Đúng rồi, để
để giảm stress. Nghiến răng mà liên quan đến tịnh tâm nữa. Rồi hoặc là sao, để do exercise là cần phải tập thể dục. Tập. Được chưa? Rồi ok, hỏi nè, triệu chứng. Thôi bây giờ máng bảo vệ là gì? Máng là tray. Đâu vừa mới học xong, vừa mấy cái từ chết xong, không phải cái từ gì đâu. Tray. Màu gà đó. Màu gà. Màu gà. Màu gà. Đọc đàng hoàng. Là máng bảo vệ đó, đeo máng đó. Mouth guard. Được chưa? Rồi bây giờ đọc nguyên câu coi. Bạn cần phải có máng bảo vệ. Mời bác Hồng. Bác Hồng số 4. Siêu khẩn Không. Để bảo vệ răng bạn cần cái màu gà đó. to protect this unit màu gà. You need to have you need màu gà. Màu gà. Đừng có đọc màu gà. Màu gà thì Mouth. Đúng. Mouth guard. Màu. Nếu mà đọc màu gà cũng được, mà màu nè, màu thờ. Rồi gà đờ, được chưa? Mouth guard. Đó, y chang luôn đó. Màu gà thờ nè. Rồi, để mà bảo vệ răng, để mà giảm to decrease thôi, để bảo vệ răng đi. Để bảo vệ răng á, thì bạn để mà ngăn chặn cái việc mà nghiến răng thì bạn cần phải thiền. Để ngăn chặn là gì? Prevent. Không, prevent là chống rồi. Thôi cũng được. To prevent, nhưng mà prevent là ngăn ngừa đó. Cái từ mà đúng ở đây là gì? Ngăn ngừa. Để tránh đi. Thì tránh là avoid đi. Đúng rồi, to avoid. Cái gì? Nghiến răng là gì? Bruxism. Để tránh nghiến răng. Không có chữ K kìa. Bạn cần tập thể dục. To do exercise. To do exercise. Đúng rồi, you need to do exercise. Hoặc là bạn cần thiền định. You need to have meditate. Rồi bây giờ cái triệu chứng của việc mà nghiến là cái gì? Nghiến răng, triệu chứng. Headache. Triệu chứng hả? So do. Đúng rồi. Mọi người nói đúng rồi đó. Mọi người nói đúng rồi, xin lỗi. Triệu chứng là đúng rồi đó. Đau đầu. So do. Cái gì? Nó còn có cả mỏi vai nữa đó Vũ ạ. Crack. Mỏi vai. Crack teeth. And loose teeth. Loose. Đọc là loose teeth ha. Rồi đau đầu đọc là gì anh Hoàng? Headache. Ai vừa mới đọc headache đó?
Adet. Adet. Cái lớp này giống như cái lớp giải trí quá, mọi người không phải lớp học tiếng Anh. Hết đây hay Lớp này giống lớp học mẫu giáo, học lớp 1 ấy. rồi tập các học à? bây giờ mình hỏi vấn đề của người ta là nếu như người ta có các triệu chứng gì, triệu chứng đây rồi thì các nguyên do, lý do gây ra là cái gì? Stress. Stress, Stress. gì nữa? Stress. Sleep issue. cái gì Align. vấn đề ngủ là gì? Misalign. Sleep issue. Sleep issue. Đúng rồi. Issue. Rang lệch lạc. Không thẳng hàng. Misalign. Đúng rồi. Cái chữ Misalign. này miss giống như là không. Misalign. Được chưa? Thì mình học cái chữ đó là gì? Align là thẳng hàng, misalign không thẳng hàng. Được chưa? Mà khi mà mình nói là bạn có răng không thẳng hàng thì mình nói là sao? You have Misalign. Đúng rồi, misalign teeth. Rồi bây giờ thêm triệu chứng gì nữa mọi người? Còn triệu chứng gì nữa không? Stress, vấn đề về ngủ, răng lệch, misalign teeth. Hết rồi. Hết rồi. Ok, vậy là bốn vấn đề là xong rồi đó. Để em coi tôi còn cái gì không? Resume. Allergy. Còn chứ. Rồi đúng rồi, dị ứng là gì? Từ mới nè. Allergy. Rồi bây giờ hỏi lại. Ok, bây giờ mình còn 10 phút, mình sẽ hỏi lại những từ vựng cũ nha. Mình sẽ hỏi lại những cái câu cũ.